Xin chào cả mọi người, chào mừng mọi người quay trở lại video của mình. Và hôm nay ở sân bay Tân Sơn Nhất đang có mưa đây. Và hôm nay ở đây sẽ đón một chiếc máy bay Boeing 747 khá là hiếm và cũng rất là lâu rồi, hơn 1 năm rồi chiếc máy bay này mới trở lại sân bay Tân Sơn Nhất. Cùng theo mình đi khám phá chiếc máy bay đó là chiếc máy bay nào nhé. Còn bây giờ thì đi thôi. Bây giờ chúng ta sẽ tới với chiếc máy bay đầu tiên, chiếc Boeing 737-900 của Bamboo Airways. Chiếc máy bay thực hiện chặng bay từ sân bay Nội Bài thủ đô Hà Nội về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và điều kiện thời tiết mọi người thấy hôm nay không, trời âm u và có mưa nhỏ tại sân. Và bây giờ mời mọi người chiêm ngưỡng phá hạ cánh của chiếc máy bay này đã nha. Và điều khá là thú vị là chiếc Boeing 737-900 của Bamboo Airways chỉ bay chặng từ sân bay Tân Sơn Nhất đi Nội Bài và ngược lại thôi, chứ không bay các chặng khác. Và bây giờ thì chúng ta sẽ tới với đường băng 25 phải, nơi một chiếc máy bay Gulfstream G700. Chiếc máy bay đặc biệt là chiếc máy bay mới nhất, chiếc máy bay độc nhất, cũng là độc nhất là trong các đội bay phản lực tư nhân Việt Nam á. Và đây là một chiếc máy bay khá là mắc tiền mọi người và mang số đăng bạ của Việt Nam. Bây giờ chiếc máy bay hạ cánh xuống đường băng 25 phải sân bay Tân Sơn Nhất. Và khi nào chiếc máy bay này trở ra chúng ta sẽ nói chuyện về chiếc máy bay này nhiều hơn nhé. Và mọi người thấy chiếc máy bay này sao? Nhìn đẹp đúng không mọi người? Và những chiếc máy bay Gulfstream này thì nó rất là mạnh với động cơ mọi người. Bay nhanh, bay xa. Và nói chung khoang nội thất thì gọi là kiểu là phục vụ những con người nhiều tiền, nên thế là bên trong cũng rất là xa hoa mọi người. Và bây giờ thì chúng ta sẽ quay trở lại đường băng 25 trái, nơi chiếc Airbus A321 của Vietjet Air. Chiếc máy bay có hình của phở Chinsu á. Và chiếc máy bay đã được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất. Và mời mọi người ngắm chiếc máy bay đặc biệt này nha. Nhìn đẹp đúng không mọi người? Thực ra thì chiếc máy bay này nếu mà dán tinh tế hơn thì sẽ đẹp hơn rất là nhiều so với cái hình ảnh đang dán trên máy bay này. Nhìn nó bị dàn trải quá, nó không có điểm nhấn gì đúng không mọi người? Và mọi người thấy chiếc máy bay này như thế nào? Có thể để lại dưới phần bình luận nhé. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ quay trở lại với đường băng 25 phải, nơi một chiếc máy bay đang bước vào hạ cánh. Và chiếc máy bay này cũng rất là đẹp luôn mọi người. Chiếc máy bay này của Sichuan Airlines, một hãng hàng không đến từ Trung Quốc, đang bước vào hạ cánh. Hôm nay chiếc máy bay Airbus A320 này có hình dáng ở phía sau rất là đẹp luôn. Và một lúc nữa chiếc máy bay này sẽ ở đây khoảng 1 tiếng đồng hồ trước khi trở ra để bay về phía Trung Quốc. Còn đây là chiếc Gulfstream G700 đang tiến vào khu vực bãi đỗ. Mọi người để ý cái phần ở ngay gần cái chỗ kính buồng lái nó có một cái chấm đỏ đỏ, nhìn rất là đẹp, rất là ngụ nghĩnh đúng không mọi người? Và chiếc máy bay đã về khu vực bãi đỗ và sẽ ở đây trong vòng 2 tiếng đồng hồ trước khi trở ra. Bây giờ thì chúng ta sẽ tới với một chiếc máy bay khác nữa. Chiếc máy bay đang bước vào hạ cánh ở đường băng 25 phải, chiếc Airbus A321 của hãng hàng không Vietjet Air. Chiếc máy bay này là một trong những chiếc máy bay có dán quảng cáo về du lịch thành phố Hồ Chí Minh mọi người. Và chiếc máy bay này thì cũng dán cái hình này rất là lâu rồi. Và bây giờ mời mọi người chiêm ngưỡng phá hạ cánh của chiếc Airbus A321 đặc biệt này nha.
Mọi người thấy không, thì nổi bật với cái hình của chợ Bến Thành rất là nổi bật trên thân máy bay luôn. Họ làm rất là tinh tế, tỉ mỉ và rất là đẹp đúng không mọi người. Còn bây giờ thì chúng ta trở lại với đường băng 25 trái, nơi một chiếc máy bay khác cũng rất là đẹp cũng đang ở đây. Đây là một chiếc Fly One, mọi người thấy không, thì thường thì những chiếc máy bay Fly One mà trước đây thì nó sẽ màu trắng thôi. Nhưng mà chiếc máy bay này sẽ có màu trắng, màu xanh nhạt, màu xanh đậm và có chữ Fly One nhìn rất là đẹp luôn. Và cái cửa kính buồng lái ngày xưa thường họ sẽ để màu đen đúng không? Nhưng mà hãng hàng không này cho luôn là màu xanh luôn, nhìn rất là khác biệt, rất là nổi bật luôn. Và Fly One, chiếc máy bay này đang bay thuê cho hãng hàng không Air Cambodia. Và bây giờ thì chiếc máy bay đã tiến lên đường băng 25 trái. Và mọi người thấy không, nhìn rất là đẹp đúng không? Họ làm rất là đẹp, rất là tinh tế luôn đó. Nhìn cái màu chuyển từ màu trắng ra đến màu xanh đậm, nhìn rất là đẹp luôn. Và bây giờ chiếc máy bay đã được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất. Cũng nói một chút về điều kiện thời tiết tại sân bay Tân Sơn Nhất. Mà hôm nay thì trời âm u và mưa nhỏ cả ngày luôn. Và rất may là không có những trận mưa quá lớn luôn, và để chúng ta có thể đón chờ chiếc Boeing 747 đặc biệt này nữa của chúng ta. Còn đây là khu vực bãi đỗ nơi chiếc Gulfstream G700 đang được các kỹ thuật viên kiểm tra chiếc máy bay trước khi chiếc máy bay trở lại với bầu trời. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ tới với nhân vật của chúng ta ngày hôm nay, chiếc Boeing 747 rất là đặc biệt luôn. Và chiếc máy bay này thực hiện một chặng bay rất là dài, rất là xa tới sân bay Tân Sơn Nhất. Mọi người biết không, những chiếc Boeing 747 mà chở hàng như thế này á, với những cái nhận diện thương hiệu rất là đặc biệt này á, thì rất là hiếm khi tới sân bay Tân Sơn Nhất. Đa số thì nó sẽ tới sân bay Nội Bài là nhiều. Và Tân Sơn Nhất thì được những chiếc máy bay này một lần ghé qua thôi cũng là một dịp mà để tất cả những người đam mê hàng không đổ dồn sự chú ý vào nó. Và mọi người biết không, thêm một thông tin nữa là nó được xếp top 2 tìm kiếm nha mọi người. Trong lúc mà khoảng chiếc máy bay này đang bay bắt bước vào không phận Việt Nam á, thì nó đã leo lên top 2 khu vực tìm kiếm và theo dõi trên Flight Radar 24. Và bây giờ thì chiếc máy bay hạ cánh xuống đường băng 25 phải đã, và sẽ ở đây 2 tiếng rưỡi. Và chiếc máy bay này có dán chữ Mắc Ma ở trên đó. Nếu mà đọc nhanh đó, thì mọi người sẽ liên tưởng tới MAGA đúng không? Khẩu hiệu của Tổng thống Donald Trump là Make America Great Again đó. Nhưng mà có cái chữ M ở giữa này, nó gọi là Mắc Ma. Nó rất là hay luôn. Và họ làm cái đuôi màu cam cũng rất là đẹp luôn. Bây giờ thì chiếc máy bay sẽ nhanh chóng được Đài Kiểm soát Không lưu sân bay Tân Sơn Nhất hướng dẫn về khu vực bãi đỗ của mình để có thể tiếp nhận hàng hóa trước khi trở ra để bay tiếp. Và chiếc máy bay này sẽ ở sân bay Tân Sơn Nhất 2 tiếng rưỡi đồng hồ theo lịch của cảng hàng không sân bay Tân Sơn Nhất. Và bây giờ thì tạm thời chia tay với chiếc Boeing 747 này, chúng ta sẽ tới với một chiếc máy bay khác đang bước vào hạ cánh ở đường băng 25 phải. Và chúng ta đang có một chiếc Boeing 787 của Vietnam Airlines. Chiếc máy bay này đang bước vào hạ cánh ở đường băng 25 phải, và đặc biệt hơn, chiếc máy bay này có một cái sticker ở phía sau đuôi. Mời mọi người chiêm ngưỡng chiếc máy bay này nhé.
Và chiếc máy bay có dán chữ nhân dân và số 100. Đây là kỷ niệm 100 năm thành lập cách mạng báo chí Việt Nam đó mọi người. Và bây giờ thì chúng ta sẽ thấy được rằng là điều kiện thời tiết như thế này thì màu của sơn của Vietnam Airlines lên rất là đẹp luôn. Và bây giờ đường băng 25 trái chúng ta đang thấy chiếc Boeing 777-300ER của EVE. Chiếc máy bay này sẽ phải dừng chờ ở đây trước khi được lệnh khởi hành vì đang có một chiếc máy bay khác về hạ cánh. EVE chuyến vào buổi trưa này thì sẽ khởi hành lúc khoảng gần 2 giờ chiều. Đó thì tầm đấy. Và ngay phía sau kia chúng ta sẽ thấy một chiếc Airbus A330-300 của hãng hàng không Vietjet Air với cái sticker Coca-Cola cũng đang tiến ra đường băng 25 phải. Bây giờ đường băng 25 phải thì đang có một chiếc Boeing 787 của Vietnam Airlines cũng đang bước vào hạ cánh. Và Vietnam Airlines đang có những cái chặng bay từ Nhật Bản, Hàn Quốc về cái khung giờ này thì đang bước vào hạ cánh rất là nhiều đúng không mọi người. Và Boeing 787 cũng là một đội bay chủ lực của Vietnam Airlines, đi tầm xa luôn. Bây giờ mời mọi người chiêm ngưỡng hạ cánh của chiếc Boeing 787 này nha. Và mọi người thấy không, màu sơn của Vietnam Airlines trong thời tiết như thế này rất là đẹp luôn đúng không mọi người. Và ngay sau khi chiếc máy bay này hạ cánh xuống đường băng 25 phải thì chúng ta sẽ quay trở lại với đường băng 25 trái, nơi chiếc máy bay của EVE. Chiếc máy bay sẽ được lệnh khởi hành từ sân bay Tân Sơn Nhất đến sân bay Đào Viên, Đài Loan. Và mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của chiếc máy bay này. Chiếc máy bay đang cất cánh hướng về khu vực mưa đang bắt đầu hướng từ phía xa vào đến vị trí của mình mọi người. Nên thế là máy bay đang cất cánh trong điều kiện mưa nhỏ rồi đó. Và cơn mưa lớn cũng đang kéo ngay phía sau rồi. Và ngay phía sau thôi chúng ta đang có một chiếc máy bay Airbus A330-300 của hãng hàng không Vietjet Air với sticker Coca-Cola. Đây là một trong hai chiếc máy bay của hãng không Vietjet Air có dán cái sticker Coca-Cola này. Còn một chiếc Airbus A321 nữa cơ. Và bây giờ chiếc máy bay Airbus A330-300 lên đường băng 25 phải và được lệnh cất cánh luôn, không được dừng chờ nữa. Mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của chiếc máy bay này nha. Điều kiện thời tiết tại sân bay Tân Sơn Nhất mưa cũng đang rất là lớn rồi. Và các máy bay đang cất cánh trong mưa rất là đẹp luôn. Và một lúc nữa khi mà cơn mưa đi ngang qua thì máy bay về hạ cánh thì còn đẹp hơn nữa. Và bây giờ thì chúng ta trở lại với đường băng 25 phải, nơi một chiếc máy bay Boeing 787 khác của Vietnam Airlines đang bước vào hạ cánh. Chiếc máy bay này thực hiện chặng bay từ sân bay Nội Bài, thủ đô Hà Nội về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và Boeing 787 cũng kết nối chặng bay trục này, giúp hành khách có thêm ghế để có thể đi chặng bay này. Chặng bay này rất là hot luôn mọi người. Và mời mọi người chiêm ngưỡng hạ cánh của chiếc Boeing 787 này xuống đường băng 25 phải.
Và mọi người thấy đó, máy bay hạ cánh trong điều kiện mưa như thế này rất là đẹp luôn. Nhất là những chiếc máy bay giả sử như Boeing 777 á, hạ cánh còn đẹp hơn nữa. Do Boeing 787 nó thiết kế mới rồi đó, nó triệt tiêu những cái hiệu ứng rất là đẹp khác của máy bay, nên thế là chúng ta sẽ không thấy rõ đâu. Còn ngay đường băng 25 trái chúng ta có một chiếc Airbus A330-300 của hãng hàng không Vietjet Air. Chiếc máy bay được lệnh tiến lên đường băng 25 trái nhưng sẽ phải dừng chờ một chút để chờ một máy bay về hạ cánh. Và mọi người thấy không, cái chặng bay mà từ sân bay Tân Sơn Nhất đi Nội Bài và ngược lại á, thu hút rất nhiều những chiếc máy bay lớn luôn mọi người. Các hãng được luôn luôn cho những chiếc máy bay lớn để phục vụ chặng bay này. Còn đây là một chiếc máy bay khác của hãng không Vietjet Air với logo của cái ngân hàng Viki á, ngân hàng cũng thuộc HD Bank thì phải. Và bây giờ chiếc máy bay đang hạ cánh xuống đường băng 25 phải. Và điều kiện thời tiết mưa như thế này thì tạo ra cái màn mù rất là khó chịu đúng không mọi người. Nhưng mà một lúc nữa thôi, khi mà cơn mưa đi qua thì sẽ rất là đẹp. Còn bây giờ thì chiếc Airbus A330-300 của hãng không Vietjet Air được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất. Đấy mọi người thấy không, khi mà máy bay chạy đà cất cánh trong màn mưa rất là đẹp luôn. Và điều kiện như thế này chúng ta sẽ ngắm nhìn được một cái góc nhìn khác về những chiếc máy bay khi cất cánh dưới mưa rất là đẹp luôn. Và bây giờ thì chúng ta trở lại với đường băng 25 phải, nơi chiếc Boeing 777-300 của Qatar Airways. Chiếc máy bay thực hiện chặng bay từ Doha, Qatar về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và mọi người sẽ thấy được cái hiệu ứng Vortex rất là đẹp của chiếc máy bay này luôn. Và mời mọi người chiêm ngưỡng pha hạ cánh của chiếc máy bay này nha. Và đây khi mà máy bay gần chạm xuống đường băng, mọi người sẽ thấy một hiệu ứng rất là đẹp luôn đó, rất là, nói chung đây là một điều mà chỉ có những cái trận mưa như thế này chúng ta mới được thấy thôi. Và bây giờ quay trở lại với khu vực khác, chúng ta sẽ có một chiếc Gulfstream G700. Chiếc máy bay đang lăn ra thì nhưng mà chúng ta sẽ tới với chiếc Boeing 737 mà được hoán cải chở hàng này của Thailand Airways. Và chiếc máy bay đang bước vào hạ cánh tại sân bay Tân Sơn Nhất. Sau khi chiếc máy bay này hạ cánh, chúng ta sẽ tới với Gulfstream G700 nhé. Và chiếc Boeing 737 này là chiếc máy bay hoán cải từ máy bay chở khách sang máy bay chở hàng đó nha mọi người. Và bây giờ thì chúng ta sẽ tới với chiếc Gulfstream G700 với số đăng bạ của Việt Nam. Và mọi người biết không, thì dòng máy bay Gulfstream là một trong những dòng máy bay phản lực tư nhân rất là mắc tiền luôn. Nhưng mà Việt Nam thì có các hãng hàng không vận hành. Và như chẳng hạn như chiếc máy bay đang có mặt trên màn hình của chúng ta đây, thì theo như dữ liệu của Flight 24 là thuộc Hải Âu như mọi người. Và chiếc Gulfstream G700 là một trong những chiếc máy bay khá là mắc tiền, từ 75 đến 80 triệu đô, rất là mắc đúng không mọi người. Và phía sau nó mọi người thấy không, trước mặt chúng ta là Gulfstream G700, phía sau là Gulfstream G650. Và Gulfstream G650 thì có giá niêm yết nha mọi người là khoảng 65 triệu đô. Thì nói chung là sẽ bị, nói chung là cũng không, cái Gulfstream G700 đang là chiếc máy bay mắc nhất. Và nói chung là họ sử dụng những cái dòng máy bay Gulfstream G700 thì nó sẽ bay xa hơn một xíu là. Và chiếc Gulfstream G700 thì ra mắt năm 2022, cabin lớn hơn và nó là có cabin dài nhất trong ngành hàng không thương gia luôn mọi người. Nó dài hơn Gulfstream G650 khoảng 1 m hoặc 3 m so với phần thân tổng thể của nó. Và chiếc máy bay này đặc biệt đó, mọi người để ý cái phần đèn ở phía dưới là nó không chiếu bình thường đâu mà nó cứ nhấp nháy vậy đó. Nó
rất là đặc biệt. Nếu mà mọi người khi mà được chứng kiến chiếc máy bay này hạ cánh vào buổi chiều tối hay là ban đêm mà có bật cái đèn này á, thì nó sẽ nhấp nháy chứ không là nó đứng nguyên như các máy bay thông thường đâu. Và Gulfstream thì có cái động cơ rất là mạnh mẽ, nó sử dụng 2 động cơ Rolls-Royce P700 mới hơn và tiết kiệm nhiên liệu hơn rất là nhiều á, nên thấy cái động cơ này rất là mạnh nha mọi người. Nên thế máy bay thì đã chở ít người rồi, nhẹ nhàng rồi, nhưng mà lại có động cơ rất là mạnh, nên thế nó bay rất là xa và rất là nhanh luôn. Nhiều khi nó còn bay nhanh hơn cả máy bay thương mại với mọi người. Bây giờ thì chiếc máy bay đã được lệnh cất cánh ra khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về sân bay Nội Bài. Mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của chiếc máy bay Gulfstream G700 này, chiếc máy bay phản lực thương gia tư nhân mới nhất của Việt Nam và cũng là duy nhất trong cái dòng máy bay phản lực thương gia Gulfstream tại Việt Nam luôn mọi người. Bây giờ chiếc máy bay đã được lệnh cất cánh. Và chiếc máy bay này là chiếc máy bay mới nhận gần đây thôi và thuộc đội bay của Hải Âu. Mọi người có thể liên hệ với hãng hàng không Hải Âu để có thể biết được giá thuê 1 giờ bay của chiếc máy bay này bao nhiêu tiền nhé. Và nó sẽ có khá là nhiều giá mọi người có thể liên hệ được. Và ngoài Hải Âu thì chúng ta có Sun Air nữa, là 2 hãng hàng không mà cho bay thuê bao chuyến thương gia như thế này luôn. Còn bây giờ chúng ta sẽ quay trở lại với Boeing 7870 Dreamliner của Vietnam Airlines. Chiếc máy bay đang bước vào hạ cánh đường băng 25 phải. Chiếc Boeing 7870 Dreamliner của Vietnam Airlines hạ cánh xuống đường băng 25 phải thì chúng ta sẽ tới với đường băng 25 trái, nơi di chuyển airline với cái màu sơn khá là đặc biệt ở phía đuôi của mình rất là đẹp đúng không? Và đố mọi người biết cái đuôi đó nó có cái ý nghĩa gì có thể để lại dưới phần bình luận cho mình biết với nha. Còn bây giờ chiếc máy bay đã được lệnh tiến lên đường băng 25 trái và được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất. Và với mình nha, thì điều kiện thời tiết này thì quay và ngắm máy bay rất là đẹp nhưng mà rất là cực, tại vì mưa như thế này thì ảnh hưởng về thiết bị của mình cũng rất là tổn hại mọi người. Và chi phí bảo trì bảo dưỡng của các thiết bị mà quay vào ngày mưa thì sẽ cao hơn rất là nhiều so với ngày bình thường luôn. Còn bây giờ quay trở lại với đường băng 25 phải, nơi một chiếc máy bay khác đang bước vào hạ cánh. Chiếc máy bay của Sun Phú Quốc Airways thực hiện chặng bay từ Phú Quốc về đến sân bay Tân Sơn Nhất, và điều đặc biệt đó là chiếc máy bay đã thực hiện bay 1 tiếng rưỡi đồng hồ để bay tránh mưa này, và bay khá là vòng vèo. Thường thì đi Phú Quốc khoảng 45 phút thôi, nhưng mà chiếc máy bay đã thực hiện một chặng bay 1 tiếng rưỡi từ Phú Quốc về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và bây giờ thì chiếc máy bay đã được lệnh hạ cánh xuống đường băng 25 phải. Mời mọi người chiêm ngưỡng pha hạ cánh của chiếc máy bay Sun Phú Quốc Airways, hãng hàng không 7 ngày tuổi. Và Sun Phú Quốc Airways thì ban đầu thì mọi người thấy nó bình thường, nhưng mà càng ngày thì hãng bắt đầu sử dụng là nhiều người biết hơn và đã có nhiều cái phản ánh rất tốt về hãng hàng không này. Và hy vọng thì sắp tới đây mình có những cái trải nghiệm về hãng hàng không này, và nghe nói hãng hàng không này có rất là nhiều điều rất là thú vị luôn mọi người. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ quay trở lại với đường băng 25 phải, nơi chiếc Airbus A350-900 của hãng hàng không Emirates, chiếc máy bay thực hiện chặng bay từ Tiểu Vương quốc Ả Rập Thống Nhất về đến sân bay Tân Sơn Nhất.
Hiện tại đang sử dụng giờ mùa đông nên thế hãng hàng không Emirates sau khi hạ cánh xuống đường băng 25 phải á, thì sẽ ở sân bay Tân Sơn Nhất đến 6 giờ tối thì mới trở ra cất cánh về Tiểu Vương quốc Ả Rập Thống Nhất đó mọi người. Nên thế trước đây hãng hàng không này chỉ là khoảng 5 giờ chiều là đã bay rồi, nhưng mà bây giờ là sẽ chậm hơn 1 tiếng. Còn đây là một chiếc Cessna khác của Thái Lan. Chiếc máy bay thực hiện chặng bay từ sân bay Đôn Mường, Thái Lan về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và đây là một dòng máy bay Cessna khá là nhỏ nhắn, Cessna Citroën Bravo. Và mời mọi người chiêm ngưỡng pha hạ cánh của chiếc máy bay này nhé. Chiếc máy bay này nhìn như con cóc đó mọi người. Con cóc á, nhìn nó vui lắm, nó bẹt bẹt, nói chung là, nhưng mà nó bay rất là nhanh nha mọi người. Mọi người thấy không? Và bây giờ mời mọi người chiêm ngưỡng pha hạ cánh. Và chiếc máy bay này lâu lâu hay qua Việt Nam lắm mọi người. Nên thế mọi người nếu mà lâu lâu sẽ thấy chiếc máy bay này hay qua á. Và bây giờ mời mọi người chiêm ngưỡng pha hạ cánh của chiếc máy bay này nha. Ngay sau khi chiếc máy bay này hạ cánh xuống đường băng 25 phải thì chúng ta sẽ quay trở lại với nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay. Nhân vật mà được rất là nhiều người săn đón trong nước và quốc tế. Chiếc máy bay này đến nỗi mà nó xếp hạng thứ 2 trong tìm kiếm và theo dõi của Flyradar 24 trong ngày hôm mà lúc chiếc máy bay hạ cánh xuống đường băng sân bay Tân Sơn Nhất đó mọi người. Rất là nhiều người chờ đón nó luôn. Và mọi người biết không, chiếc máy bay này là một chiếc máy bay đã khoảng rất là cao tuổi rồi, khoảng 27 năm tuổi. Chiếc máy bay này được bay chuyến bay đầu tiên vào năm 1998. Và tới năm 2011 đó, thì mới được chuyển đổi qua máy bay chở hàng. Chiếc máy bay này đầu tiên thuộc Philippines Airlines, nhưng mà sau đó thì nó lại thuộc Air New Zealand vào năm 1998. Sau đó thì lịch sử của nó sẽ tiếp tục. Và sau khi Air New Zealand không sử dụng nữa thì nó qua Southern Air và chuyển đổi thành máy bay chở hàng. Sau một thời gian thì nó sẽ đến với Saudi Arabian Airlines vào năm 2015. Và sau một thời gian bay sau đấy thì họ sẽ là về với Magma Aviation. Và từ đó đến nay thì nó thuộc đội bay này luôn. Và chiếc máy bay này thì cũng hơn 1 năm rồi mới tới sân bay Tân Sơn Nhất. Và chiếc máy bay này thì cũng rất là nhiều điều đặc biệt. Và mọi người thấy không, đầu tiên nổi bật với cái đuôi màu cam rất là đẹp luôn. Và chúng ta sẽ nói về Magma Aviation. Và đây là một cái tên khá là thú vị trong ngành hàng không. Hầu hết mọi người sẽ không biết đến họ vì họ không chở khách, mà là hãng hàng không vận chuyển hàng hóa. Họ tập trung vào các dịch vụ bay thuê chuyến và vận chuyển hàng hóa hạng nặng với máy bay thân rộng, đặc biệt là chiếc Boeing 747-400F. Và họ không phải là hãng hàng không truyền thống nha mọi người. Đây là một chi tiết khá là thú vị về mô hình kinh doanh. Magma Aviation không nhất thiết là sở hữu tất cả các máy bay của họ, thay vào đó họ hoạt động như một công ty quản lý giải pháp hàng không. Đó có nghĩa là họ ký hợp đồng độc quyền với đối tác hàng không. Ví dụ như máy bay họ thường cái đăng ký là Iceland, mã là TF. Sau đó Magma sẽ chịu trách nhiệm thương mại, vận hành và bán tải trọng cho những cái máy bay đó cho hành khách. Có nghĩa là họ cần đi gom hàng, họ sẽ liên hệ với Magma. Và thực ra họ là một phần đế chế hàng không khổng lồ mọi người. Mặc dù Magma Aviation có vẻ là một công ty độc lập, họ thực ra là một phần của một mạng lưới lớn hơn rất là nhiều. Họ thuộc sở hữu của Chairman Frieden, là một ông lớn trong ngành môi giới chuyên thuê chuyến toàn cầu. Và nó lại thuộc sở hữu của Aviation Solution Group, một tập đoàn hàng không khổng lồ có trụ sở tại Iceland. Và sở hữu hàng chục công ty con trong lĩnh vực từ bảo dưỡng máy bay, đào tạo phi công cho đến thuê máy bay. Và nó là chuyên gia vận chuyển hàng bất thường. Đây là một lĩnh vực làm nên tên tuổi của họ với đội bay Boeing 747F, cho phép họ vận chuyển những món hàng mà các hãng hàng không thông thường sẽ từ chối, như là động vật sống này, hàng quá khổ này, hàng hóa độc lạ này. Một trong những chuyến bay của họ thường là sẽ
chuyển những cái hàng hóa rất là độc lạ như một chiếc xe cứu hỏa cổ vượt đại Tây Dương từ Mỹ về Đức cho một nhà sưu tầm, và họ thường xuyên chở hàng nhân đạo. Và nói chung là đây là một trong những cái đội bay đăng ký tại Iceland. Dù công ty có văn phòng chính tại Anh và hub là ở Bỉ và Đức, các máy bay Boeing 747-400F mà họ vận hành thì được đăng ký tại Iceland. Đây là một chi tiết khá là thú vị về cấu trúc vận hành cho thuê chiếc máy bay trong ngành. Và mọi người biết không, đây là một điều khá là thú vị, và hơn 1 năm rồi chiếc máy bay này mới quay trở lại sân bay Tân Sơn Nhất á. Và bây giờ thì chiếc máy bay đã được lệnh tiến lên đường băng 25 trái. Và bây giờ đài kiểm soát không lưu sân bay Tân Sơn Nhất đã cho phép chiếc máy bay này cất cánh khỏi sân bay Tân Sơn Nhất. Mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của chiếc máy bay đặc biệt này nha. Và video hôm nay đến đây là kết thúc rồi. Cũng cảm ơn mọi người đã quan tâm, theo dõi, động viên. Mọi góp ý mọi người nhớ để lại dưới phần bình luận cho mình biết với nha. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo. Mà mọi người cứ góp ý bình thường đi, đừng ngại gì cả. Và mình rất là trân trọng những góp ý của mọi người. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.